COVID-19 hôm nay, 50 tỉnh thành có ca mắc mới, tiêm gần 2 triệu mũi vaccine. Ngày 20 tháng 10, Bộ Y tế cho biết 50 tỉnh thành trong cả nước ghi nhận 3.635 ca mắc mới COVID-19. Chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19 được đẩy mạnh, đạt gần 2 triệu mũi ngày. Tính từ 17 giờ ngày 19 tháng 10 đến 17 giờ ngày 20 tháng 10, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 3.646 ca nhiễm mới. Trong đó 11 ca nhập cảnh và 3.635 ca ghi nhận trong nước, tăng 608 ca so với ngày trước đó tại 50 tỉnh, thành phố. Có 1.810 ca trong cộng đồng, cụ thể tại thành phố Hồ Chí Minh 1.347, Bình Dương 492, Đồng Nai 305, An Giang 194, Sóc Trăng 100, Bạc Liêu 99, Gia Lai 93, Kiên Giang 87, Đắk Lắk 77, Long An 72, Tiền Giang 65, Tây Ninh 52, Phú Thọ 50, Bình Thuận 50, Cà Mau 46, Cần Thơ 44, Hà Giang 40, Khánh Hòa 39, Trà Vinh 38, Nghệ An 33, Thanh Hóa 25, Quảng Nam 24, Đồng Tháp 24, Hậu Giang 23, Quảng Trị 23, Hà Nam 19, Bến Tre 18, Quảng Ngãi 17, Bình Định 16, Vĩnh Long 14, Bắc Ninh 13, Bình Phước 13, Bà Rịa, Vũng Tàu 13, Kon Tum 12, Thừa Thiên Huế 11, Hà Nội 10, Đà Nẵng 8, Ninh Thuận 5, Đắk Nông 4, Quảng Bình 3, Nam Định 3, Lào Cai 3, Hải Dương 2, Yên Bái 2, Sơn La 2, Phú Yên 1, Hà Tĩnh 1, Vĩnh Phúc 1, Điện Biên 1, Tuyên Quang 1. Tại Bắc Ninh, trong 2 ngày 19 đến ngày 20 tháng 10, trên địa bàn huyện Quế Võ ghi nhận trùm 11 ca mắc COVID-19 tại cộng đồng liên quan đến các ca bệnh tại trường mầm non Sao Mai, thành phố Bắc Ninh. Đây là địa bàn có tình hình dịch bệnh phức tạp nhất tỉnh Bắc Ninh hiện nay, địa phương đang khẩn cấp triển khai các biện pháp dập dịch. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 3.298 ca ngày. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 873.901 ca nhiễm, đứng thứ 40 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 154 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 8.875 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 869.193 ca, trong đó có 793.766 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh, có 2 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Bắc Kạn, Hòa Bình, 16 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Quảng Ninh, Vĩnh Phúc, Bắc Giang, Ninh Bình, Lạng Sơn, Sơn La, Yên Bái, Hà Giang, Lai Châu, Hải Phòng, Tuyên Quang, Thái Bình, Kon Tum, Hưng Yên, Điện Biên, Thái Nguyên. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: thành phố Hồ Chí Minh 420.946, Bình Dương 226.845, Đồng Nai 59.691, Long An 33.929, Tiền Giang 15.249. Về tình hình điều trị, trong ngày có 1.737 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 796.583 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.879 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.824, thở oxy dòng cao HFNC 468, thở máy không xâm lấn 90, thở máy xâm lấn 477, ECMO 20. Về số bệnh nhân tử vong, trong ngày ghi nhận 72 ca tử vong, trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh 43, Bình Dương 8, An Giang 7, Tiền Giang 4, Long An 3, Kiên Giang 2, Đắk Lắk 2, Đồng Tháp 1, Bạc Liêu 1, Đồng Nai 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 78 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 21.416 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca nhiễm. So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 19 tháng 10 có 1.990.538 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 67.083.557 liều, trong đó tiêm một mũi là 47.997.541 liều, tiêm mũi 2 là 19.086.016 liều.